Chào các bạn đến tin nhanh 24/7. Business Legend 1 Genomics bất ngờ ra màu mới, sắp có giá Việt Nam. Legend 1 Genomics là mẫu xe đậm chất cổ điển của hãng xe Business đến từ Hà Lan. Vừa được hãng ra mắt thêm 3 cái phiên bản màu nhám mới, bao gồm xám nhám Medray, xanh nhám Medrin và đen nhám Medet. Và tại Lan, cái chiếc Business Legend 1 Genomics được niêm yết dừng ở mức giá 48.800 bạc, tương ứng là 33,4 triệu đồng năm. Theo nhiều nguồn tin chúng tôi được biết, thì Business Racing đã chính thức được phân phối độc quyền ở Việt Nam thông qua hệ thống cửa hàng xe máy Minh Long. Theo đó, Business Racing Việt Nam sẽ chia sẻ với hãng phân phối là 6 mẫu xe bao gồm Business Demon 1/10 CR Sportline, Business Demon 1/10 CN Nickelback, Business Legend Xenomen 200 Cavalier, Business Legend 1/S Lassit, Business Legend 200 Lassit và một dòng Business Demon X Minibike 125cc. Business được thành lập vào năm 2007 và năm 2008, sản phẩm đầu tiên của Business là cái mẫu xe địa hình như là ATV và cào cào hai bánh là Thunder X 1.5 đã được nhận cái sự ủng hộ từ cộng đồng đam mê off-road ở làng. Không chỉ vì thiết kế thể thao ấn tượng mà còn khả năng vận hành, Business Legend 1.5S là mẫu xe mang phong cách cổ điển phù hợp cho những bạn trẻ cá tính và trung niên. Cái dòng xe này sở hữu khối động cơ là 6 cấp số mạnh mẽ, loại là 4 thì với dung tích 1/10cc. Business Legend 1.5S cái màu xám nhám, Business Legend 1.5S cái màu đen nhám và Business Legend 1.10S cái màu xanh xám. Xe được trang bị sẵn cái lô hàng cái bành nang hoa đẹp mắt, sẽ cặp lốp gai lớn phù hợp với đi phố và địa hình. Yên xe được bọc da sang chảnh rất đẹp mắt. Cái bộ khung sườn và lốc máy, các chi tiết khác đều được phủ một màu đen, mang lại cái nét đầy cứng cáp cho tổng thể xe. Theo chúng tôi được biết thì Business Racing Việt Nam sẽ tiết lộ mức giá bán dòng xe này và 5 mẫu xe khác trong tháng 3 này. Và cái lô hàng Business đầu tiên sẽ cập cảng vào tháng 4 năm 2008. Chúng tôi sẽ cập nhật chi tiết và các bạn cùng đón xem nhé. Cảm ơn bạn theo dõi đến này là kế tiếp. Nhớ like, share, subscribe.